Tôi không nhớ rõ mình bắt đầu nhớ quê từ khi nào. Có thể là cái đêm đầu tiên đặt chân đến xứ lạ, gió mùa đông thổi hun hút bên khung cửa kính lạnh buốt, trong lòng chỉ thấy thiếu vắng một điều gì thân quen mà chẳng thể gọi thành tên. Nhưng có một hình ảnh cứ trở đi trở lại trong tâm trí tôi rõ ràng, bền bỉ, như một thước phim quay chậm mãi không tắt. Mẹ tôi ngồi chặt củi dưới bóng dừa trước sân nhà. Ngôi nhà của chúng tôi nằm sâu trong một con rạch nhỏ ở miền Tây. Phải đi ghe máy chừng 20 phút từ chợ huyện mới tới, băng qua những khúc sông quanh co. Hai bên bờ là những hàng dừa rợp bóng soi mình xuống mặt nước đục màu phù sa. Căn nhà lợp lá dừa nước, vách làm từ những tấm dừa khô đan lại, có chỗ đã mục, ánh nắng lách qua từng kẽ, tạo thành những vệt sáng chênh chết trên nền đất nện. Ấy vậy mà trong lòng tôi, không nơi nào bình yên hơn thế. Những ngày nắng gay gắt, khi tiếng ve rền vang như đổ lửa, mẹ tôi thường tranh thủ thời gian nghỉ việc đồng để ngồi chặt củi đầu dừa, loại củi cứng, nặng và đượm khói gom lại dành cho mùa mưa sắp tới. Dưới bóng dừa cao vút trước sân, mẹ bày ra một đống đầu dừa lớn, thứ còn sót lại sau mỗi lần người ta đốn dừa đem bán. Mẹ ngồi xổm, tay cầm cây rựa cán gỗ đã sờn, lưỡi mẹ lỗ chỗ, nhưng vẫn bén như lần đầu mài. Mỗi nhát chặt của mẹ chắc nịch, dứt khoát. Tiếng cốp, cốp vang lên giữa trưa nắng, nghe như tiếng lòng của miền quê nghèo vọng lại, đều đều, không vội vàng nhưng cũng chẳng hời hợt. Mẹ không chặt một mình, ba tôi đứng phía sau, người đàn ông trầm lặng ít nói, dáng cao gầy, tóc đã hoa râm vì nắng gió đồng quê. Ba xốc lên từng bó củi mẹ vừa chặt xong, xếp lên chiếc bao tải cũ, rồi bưng ra phơi trên khoảng sân đất phía sau nhà, nơi nắng đổ chang chang từ sớm đến chiều. Củi đầu dừa không dễ phơi, phải trở đều, rải mỏng, nếu không sẽ mốc. Nhưng ba tôi làm việc đó một cách kiên nhẫn, tỉ mẩn, không than thở, không dục dã. Như thể suốt đời ông chỉ quen một nhịp sống như vậy, âm thầm, cần mẫn và đầy yêu thương. Tôi thường ngồi bên cạnh, lúc thì lấy tay quạt phụ mẹ, lúc thì nghịch một nhóm mùn cưa rơi ra từ chỗ chặt. Mùi củi đầu dừa có gì đó rất đặc biệt, không hăng như củi rừng, cũng không ngái như rơm rạ. Nó mang theo mùi khói bếp, mùi gỗ khô cháy dở, mùi nắng gió và cả mùi quê, thứ mùi hương không thể mô tả bằng lời, chỉ có thể cảm nhận bằng tim. Khi chặt xong, mẹ chống rựa xuống đất, quẹt tay vào áo, mồ hôi đọng thành giọt lăn trên má. Mẹ đưa mắt nhìn đống củi như vừa hoàn tất một công trình lớn. Ba tôi, từ sân sau, cũng nhìn về phía mẹ, không nói gì, chỉ cười nhẹ, nụ cười không rạng rỡ nhưng đầy đủ hơn vạn lời yêu thương. Giữa cái nắng chang chang, giữa mùi khói và mùi mồ hôi, tôi bỗng thấy cuộc sống của cha mẹ mình dù đơn sơ, cơ cực lại đẹp đến nao lòng. Có lần tôi hỏi mẹ sao không để đến mùa mưa rồi chặt, mẹ cười, nói: lúc đó mưa dầm, củi ướt, không khô được, nhà nghèo đâu dám nấu bằng ga như người ta, phải lo sẵn chớ con. Tôi nghe vậy, chỉ biết cúi đầu. Những điều tưởng như nhỏ nhặt nhất ấy, mẹ đều đã nghĩ cho gia đình từ trước. Tôi không thể nào quên được hình ảnh mẹ lom khom bên đống đầu dừa, từng nhát rựa vang vọng cả trưa hè, từng giọt mồ hôi thấm vào đất. Đó là hình ảnh của sự hy sinh lặng lẽ, không cần đền đáp, không bao giờ kể công. Những đêm sau ngày chặt củi, mẹ tôi hay nằm võng giữa nhà nghe radio. Cái radio cũ kỹ, mặt nhựa vàng ố, bắt sóng không đều, nhiều khi phải kê cao bằng vài viên gạch để tránh ẩm. Đài Long An phát vọng cổ, cải lương xưa. Mẹ nằm lặng nghe từng câu hát. Máu nóng rơi chan hòa, mà lòng dân vẫn thiết tha ân tình. Giọng mẹ khe khẽ ngân theo, không rõ lời nhưng thấm đẫm nỗi niềm. Ba tôi ngồi kế bên, vừa đang lại giỏ tre bị tuột vành, vừa khe khẽ gật đầu theo nhịp. Cả căn nhà vách dừa như cũng lặng im nghe mẹ hát. Ngoài trời, trăng lên chênh chết, bóng dừa đổ dài qua mái lá, tiếng dế gáy, tiếng côn trùng hòa thành dàn đồng ca. Trong cái không gian đó, tôi như cảm nhận được từng sợi dây vô hình gắn kết ba mẹ với đất, với trời, với ngôi nhà rách nát nhưng chứa đầy yêu thương. Giờ đây, sống ở nơi đất khách, mỗi khi trời trở lạnh hay nghe tiếng mưa rơi bên khung cửa kính, hình ảnh đầu tiên hiện về trong tôi vẫn là mẹ ngồi chặt củi dưới bóng dừa. Tôi nhớ cả cái nóng gắt của trưa miền Tây, cái bóng cây đổ nghiêng bên hiên, tiếng rựa chặt vào đầu dừa nghe khô khốc, và cả tiếng thở đều đều của ba mẹ sau một ngày dài. Những điều ấy, tôi từng nghĩ là bình thường, là có hoài, giờ mới thấy quý đến nhường nào. Bạn bè tôi bên này, mỗi người một hoàn cảnh, một hướng đi. Có người thành đạt, có người còn vật lộn mưu sinh. Nhưng mỗi lần họp mặt, kể chuyện quê, ánh mắt ai cũng dịu lại. Người nhớ vườn nhãn, người nhớ con sông quê. Riêng tôi chỉ nhớ một góc sân nhà, có bóng dừa đổ xuống, và có mẹ, có ba,
cần mẫn với đống củi đầu dừa. Không phải là chuyện lớn lao, chỉ là một lát cắt rất nhỏ trong dòng ký ức, nhưng là lát cắt sâu nhất, khiến lòng tôi xốn sang mỗi khi nghĩ đến. Tôi biết ba mẹ tôi già đi từng ngày, căn nhà vách dừa có thể nay đã lợp lại bằng tâu, khoảng sân có thể đã tráng xi măng cho sạch sẽ. Nhưng hình ảnh năm xưa mẹ tôi chặt củi, ba tôi phơi nắng thì vẫn mãi mãi sống trong tôi, không bao giờ mục nát như những tấm vách kia. Bởi vì đó không chỉ là chuyện chặt củi, đó là biểu tượng của tình thân, của sự hy sinh, của tình yêu quê hương đậm đà mà tôi mang theo đi khắp thế gian. Có những đêm nằm giữa phố xá phương xa, nghe mưa rã rít bên khung cửa kính, tôi lại thèm được một lần trở về căn nhà vách dừa năm nào. Căn nhà ấy, dù mộc mạc, rách nát theo năm tháng, nhưng với tôi, đó là nơi cất giữ tất cả những gì ấm áp nhất cả một miền ký ức không gì thay thế được. Căn nhà đó nằm bên một con rạch nhỏ, nước đục phù sa, nơi sáng nào cũng nghe tiếng ghe máy rì rầm chạy ngang. Mái lá dừa nước đã úa màu, vách dừa già xơ xác, gió lùa rít lên những âm thanh xe sắt. Nhưng nơi ấy có mẹ tôi, người đàn bà nhỏ thó mà chịu thương chịu khó ngồi chặt từng thanh củi đầu dừa dưới bóng dừa rập mát. Ba tôi thì lom khom phía sau, gom từng nhánh củi đã chặt, rũ sạch bụi rồi trải ra sân xi măng nhỏ trước hiên để hong khô. Họ làm lặng lẽ, chẳng ai bảo ai. Cứ như vậy từ tờ mờ sáng cho đến xế chiều, tận dụng những hôm nắng gắt để dành củi cho mùa mưa tới. Khung cảnh ấy đơn sơ, thậm chí tạm bợ với người thành phố. Nhưng đối với tôi, không có gì thiêng liêng hơn thế. Đó là hình ảnh của sự gắn bó, của tảo tần, của những tháng ngày mà tình thân được vun bồi bằng mồ hôi, bằng tiếng nói rì rào giữa trưa nắng, bằng cả mùi khói củi phảng phất quện cùng hương dừa chín. Căn nhà ấy, vách dừa xám xịt, có chỗ đã thủng, lộ cả ánh nắng xiên qua, vẫn là mái ấm thực sự. Buổi tối, khi trời sụp xuống, gió chướng thổi lồng lộng qua vườn, cả nhà lại quây quần bên chiếc radio cũ kỹ, đặt trên cái bàn gỗ lưng lửng màu thời gian. Đài Long An lại phát cải lương, vọng cổ, giọng thanh nga, minh cảnh, vang lên như đang hát giữa lòng ruộng đồng. Tôi còn nhớ rõ một đêm mưa rã rít, mẹ đang may lại cái áo cũ cho tôi đi học, ba ngồi cắt trầu, còn tôi nằm đung đưa trên chiếc võng lưới giữa nhà. Radio phát bài Tình Anh bán chiếu. Mẹ dừng tay, thở dài, rồi khe khẽ hát theo. Chiếc ghe nhỏ ngày xưa, giờ nơi đâu bến cũ. Giọng mẹ không tròn vành, nhưng chan chứa một nỗi buồn không tên. Ba nghe, gật gù, châm thêm dầu vào chiếc đèn nhỏ, ánh sáng lập lòe hắt lên mái lá dừa. Tôi nằm im, cảm giác mình đang trôi giữa một cõi quê xưa, nơi mỗi câu hát là một nhịp thở của người dân miền Tây, nơi tiếng vọng cổ như máu chảy trong lòng những người thương quê. Chiếc radio ấy nghe rè rè, lúc được lúc không. Có khi mất sóng giữa chừng, ba phải chỉnh lại cần anten bằng một cây đũa tre buộc dây thép, rồi cả nhà nín thở chờ từng tiếng vọng cổ trở lại. Không ai bảo ai, nhưng tôi biết tiếng ca ấy không đơn thuần là giải trí. Đó là cách cả nhà tôi giữ lấy quê hương, giữ lấy những gì mềm mại và đẹp đẽ nhất trong một cuộc đời cơ cực. Thời gian trôi, căn nhà càng mục hơn, ba mẹ tôi ngày một già. Nhưng hình ảnh hai người chặt củi đầu dừa những ngày nắng ráo mẹ chặt, ba phơi vẫn in đậm trong tâm trí tôi. Đó không chỉ là công việc mưu sinh, mà là biểu tượng của sự đồng lòng, của tình nghĩa vợ chồng quê mùa mà bền chặt như mái lá chịu đựng bao giông gió. Lần gần nhất tôi về, mẹ tôi vẫn lom khom bên đống củi đầu dừa, tay cầm cây rựa cũ mòn cán, mắt nheo lại vì nắng. Ba thì đội nón lá, trải bao tải để phơi cho đều nắng. Tôi đứng nép bên hàng chuối, nhìn thấy những điều tưởng nhỏ bé mà quý giá biết bao. Giữa bao đổi thay, căn nhà vách dừa vẫn thế cũ kỹ, đơn sơ, nhưng đầy ắp thương yêu. Giờ đây, sống nơi xứ lạ, tôi mới thấy rõ, không phải cao lương mỹ vị hay nhà cao cửa rộng làm nên hạnh phúc, mà chính là những điều bình dị đã từng bị ta xem nhẹ. Một đống củi đầu dừa mẹ chặt, ba phơi, một chiếc radio cũ phát vọng cổ, một mái nhà vách dừa lụp xụp, tất cả đã trở thành kho báu tinh thần, nơi tôi cất giấu yêu thương, cội rễ và chính bản thân mình. Tôi đi đâu, làm gì, cũng mang theo âm thanh ấy, âm thanh của quê hương. Không phải bằng lý trí, mà bằng mọi giác quan, mùi khói bếp, tiếng dế gáy đêm, giọng ca vọng cổ và cả tiếng cười rỗng rãng của ba khi chỉnh lại radio. Quê hương không ở trong bản đồ. Quê hương là nơi, mỗi khi lòng mình trùng xuống, ta lại nhớ về. Là nơi có mẹ cha vẫn tảo tần dưới bóng dừa, vun đắp bằng củi khô và lời ca. Và là nơi, dù cách xa bao nhiêu dặm, trái tim ta vẫn không ngừng bước về trong từng giấc mơ.